em ăn hết rồi kìa, em ăn hết rồi kìa con, con ăn đi, em ăn hết rồi đó. Em ăn giỏi thì con ăn giỏi giống em nha con. Mình ngoan nè, em cũng ngoan nè nha. Nên mình cái học giỏi nha con. Học đi con, cái nữa rồi mấy tháng nữa mẹ cho con đi học nha. Đi con. Mình phải kém giỏi nha không? Đi con. Không, để đây không? Để đây đi. Để con dạy em học đi. Mẹ ơi, cãi tay.